Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa, một chương trình được bảo trợ bởi Bệnh viện Warrior-Watchman Memorial, và chương trình này Hương Thơ thường mời các bác sĩ đang cộng tác với bệnh viện. Và hôm nay đặc biệt bác sĩ Nikhil Warrier, chuyên khoa về tim mạch và điện sinh lý tim, tức là bác sĩ cũng là EP Medical Director của bệnh viện, và văn phòng bác sĩ nằm trên đường trên khuôn viên của bệnh viện là 18111 đường Brookhurst, Suite 5100, và số điện thoại là 714 546 2238, 714 546 2238. Và đề tài ngày hôm nay chúng tôi đang nói về phương pháp Watchman là một cái thiết bị mới để điều trị rối loạn nhịp tim và đã được thực hiện với Warrior được gần 4 tháng, mặc dù bác sĩ Warrior đã là thực hiện ở Long Beach Memorial nhiều năm rồi, bây giờ mới mang lại về bệnh viện Warrior để offer, để phục vụ cho bệnh nhân ở đây. I will introduce you again, so for people just turn on the TV. Kính thưa quý vị, bác sĩ Warrior tốt nghiệp và có board certified về nội khoa, bệnh tim mạch, siêu âm tim, tim mạch hạt nhân tức là nuclear cardiology và điện sinh lý học lâm sàng. Bác sĩ từng thực tập bác sĩ nội khoa và bệnh tim mạch tại SUNY Downstate và hoàn thành chương trình nghiên cứu điện sinh lý tim tại Trung tâm Y tế NYU Langone. Bác sĩ thực hiện cấy ghép máy tạo nhịp tim, máy khử rung tim và thực hiện một loạt các ca phẫu thuật phức tạp cho chứng loạn nhịp tâm nhĩ và tâm thất. Bác sĩ là thành viên của Đại học Tim mạch Hoa Kỳ, thành viên của Hiệp hội Nhịp tim, và bác sĩ Warrior đang giữ vai trò Medical Director là giám đốc khoa điện sinh lý tim tại bệnh viện Memorial Orange Coast và đang cộng tác tại Trung tâm chữa trị bệnh tim mạch California Heart Association nằm ngay trên khuôn viên của bệnh viện Orange Coast. I would like to ask you the question that how the patient got referred to you to this procedure, Watchman procedure. So usually, identifying patients is a challenge, right? It's assessing every individual's patient's risk of bleeding risk, and sometimes it ends up being from the hospital. Patients who get admitted with either falls or prior bleeding, bleeding itself, they will get referred to me. Oftentimes it ends up being other cardiologists who see the patient in clinic, and they evaluate that the patient's not a good candidate to be on blood thinners long term. They'll be referred to us for evaluation for Watchman. Vâng, thưa quý vị, không phải ai cũng có thể đến làm cái phương pháp Watchman, thì phải có được giới thiệu, phải có uống thuốc loãng máu một thời gian dài. Và nhiều khi bác sĩ gặp bệnh nhân ở trong bệnh viện, nhưng mà quý vị muốn để được giới thiệu đến chương trình này thì if they want to refer to you, they have to be referred by their PCP or cardiologist. Yeah. Thì bác sĩ, các quý vị cần được giới thiệu bởi các bác sĩ tim mạch của quý vị, nhất là những người mà uống thuốc loãng máu mà nó có những cái side effect. While we're talking now, we just realized one of the cameramen of Saigon TV have the same problem, taking more than 10 years of the blood thinners medication, so it causes a lot of side effects, right? Yeah, What side effect? So the bleeding, right? I mean, I think that the biggest thing that we worry about is bleeding, and these things, these medications are designed to be very effective when taken in patients who can tolerate them well. But the reality is, as we get older and older, the risks of bleeding start becoming higher and higher, and appropriately identified patients, this becomes a great option. Vâng, cái vấn đề này là cho quý vị nào mà uống thuốc loãng máu cao thì cái vấn đề cái rủi ro là bị chảy máu, bị bleeding nhiều lắm, nên đây là một phương pháp rất là tốt để cho những quý vị bị rối loạn nhịp tim và phải uống thuốc loãng máu rồi lại bị đột quỵ dễ là cái vấn đề. Đây là một cái tin vui cho quý vị. So could you explain to us how is the procedure going to be done? Absolutely. So as I mentioned earlier, it is under general anesthesia. So the patient, when they come into the hospital, we have a very good team of providers that help kind of makes the process very, very easy and very good for the patient. So it's under anesthesia. We put an IV in their vein, the big vein that goes to the heart. We take a catheter, which is a long tube that has this device inside of it, and we go across the middle part of the heart called the septum. And once we're in that part of the heart where we identify the appendage, we will put this device in there,
and unsheathe the device and allow it to stay in place. And we tug on it to make sure it's not going anywhere. We look in multiple views to make sure everything looks sealed and there's no leakage of blood flow around the device. And as long as everything looks good, we remove the device. Remove the catheter that attaches to the device and take everything out of the body. We close the IV site using a collagen plug to seal the IV site from bleeding. Patients lie flat for about 4 hours. And Afterwards. it's going to be permanent at one time? One time, it's there, One time, and your body, essentially, that fabric around the structure of the device allows for your body's tissue to grow over it and seal that part of the heart off completely. Vâng. Thơ có hỏi lại cái câu hỏi trước phần quảng cáo là cái quá trình phẫu thuật này sẽ như thế nào. Thì bác sĩ nói là sẽ được thực hiện trong cái EB Lab, tức là phòng điều trị nhịp tim điện tâm đồ rất là tối tân, rất mới của bệnh viện, vừa mới thực hiện, vừa mới xây dựng. Bệnh nhân sẽ được gây mê toàn thân và giống như họ sẽ được đặt cái stent từ dưới chân dẫn vào tim và được cho vào IV. Cái stent mạch vành sẽ dẫn vào tim thông qua một ống dẫn mềm chèn vào cái tĩnh mạch đùi ở phần trên của chân, và sau khi được đưa vào cái tâm nhĩ phải, nó sẽ đi vào cái tâm nhĩ trái qua một cái lỗ khoan, sau đó sẽ có một cái sẽ được bịt lại bằng cái collagen, và từ từ cái cơ thể, và họ sẽ rút ra những cái stent ra ngoài và cái vết thương sẽ được bít lại, và khoảng 4 tiếng đồng hồ là xong. Và chỉ cần làm có một lần thôi quý vị, và cơ thể mình nó sẽ có những cái tissue, nó sẽ mọc lại, nó lắp lại những cái lỗ mà đã thông vào đó. Do patient have to spend the night for the procedure, doctor? So most of our patients actually opt to go home. So we monitor them after the surgery for 4 to 6 hours, make sure that there's no bleeding issues, there's no issues with the heart. And as long as everything looks good, most of my patients opt to go home the same day. They'll usually have a follow-up with either myself or our nurse practitioner the next day in the office. So essentially you're going home to sleep and then you come see us in the office the next day. Some of our older patients who don't feel safe going home by themselves end up spending the night, and usually one of our providers sees them in the morning to make sure everything looks okay. And as long as everything looks okay, they go home the next morning. Vâng. Thơ có hỏi là bệnh nhân có phải ở lại bệnh viện qua đêm để thực hiện phẫu thuật Watchman này hay không? Thì bác sĩ trả lời là phương pháp phẫu thuật này có rủi ro rất là thấp và hầu hết các bệnh nhân thường chọn về nhà cùng ngày. Nhưng mà những bệnh nhân lớn tuổi và sau đó họ sẽ quan sát bệnh nhân từ 4 đến 6 tiếng đồng hồ, sau đó cho bệnh nhân về nhà. Nhưng mà có những bệnh nhân lớn tuổi thì họ chọn ở lại qua đêm, và sáng hôm sau họ sẽ được khám cho make sure là mọi chuyện ok, rồi bệnh nhân sẽ được về nhà vào sáng hôm sau. So what is the process after the surgery, doctor? So after the surgery process it differs patient to patient. So most of our patients who have been on blood thinners and don't mind staying on the blood thinners for at least 45 days after the surgery will stay on their existing blood thinners, like the DOACs that we talked about, or warfarin. They'll also be on a baby aspirin as well for that 45-day period. Some of our other patients who don't want to be on these stronger blood thinners opt to switch immediately after the surgery onto aspirin and Plavix. That will be for 6 months. Either kind of patient subset, we end up doing a 45-day imaging, either with a CAT scan, a CT scan of the heart, or transesophageal echocardiogram, and both to look at the structure of that appendage to make sure that device is still exactly where we left it, and there's no leak around the device or any sort of clot around the device as well. And as long as everything looks okay, majority of patients will stay on these antiplatelet therapies for up to 6 months, at which point they will just be transitioned to a low-dose aspirin for the rest of their life. Wow. Thưa hỏi là cái quá trình sau phẫu thuật diễn ra như thế nào đối với bệnh nhân, thì bác sĩ nói là bệnh nhân sẽ tiếp tục sử dụng thuốc chống đông máu uống kèm với aspirin liều thấp, hoặc chọn chuyển sang aspirin và Plavix ngay sau quá trình phẫu thuật trong vòng 45 ngày hay là đến 6 tháng. Bệnh nhân sẽ được chụp CT scan hoặc siêu âm để đánh giá vị trí của cái thiết bị để bảo đảm không nó bị leak ra, không bị rò rỉ ra. Lúc đó bệnh nhân đang dùng thuốc chống đông máu hay đông đường sẽ dừng uống thuốc, và sau đó 6 tháng đa số bệnh nhân của bác sĩ sẽ sử dụng aspirin liều thấp cho đến suốt đời, cho every day, right? They should not skip any day. Yeah, so aspirin afterwards, monotherapy for the most part. Most of my patients, just like any other stents patients may have, they'll stay on aspirin monotherapy for the rest of their life. Yeah. Quý vị phải uống aspirin liều thấp suốt đời nhé.
Và câu hỏi cuối cùng, last question, how successful is this procedure, doctor? So interestingly, we're part of a national registry called the NCDR Left Atrial Appendage Occlusion Registry. It's something that's used to kind of track all of our patients that get this sort of implant performed. The Watchman Flex, which is the latest generation of the device that we're using, very well studied with over 16,000 patients implanted as part of this registry, and 97%. Your patient? Not ours, but we're also part of the registry, so we part of also it. kind of include our patients into this registry. But 16,000 patients studied, A whole world, US or whole yeah, world? whole world, and more than 97% in terms of success rate, and a complication rate very, very small, less than 0.5%. So very safe, very successful procedure for a very, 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 very good Because it's procedure. quite new, right? This procedure. Yeah, this device itself 2015. has been, well, the Watchman itself has been since 2015. The Flex has been around for the last 2 years probably. And, it's still very, very, very safe procedure and very, very effective in terms of reducing the risk of complications. Vâng, thì Hương Thơ nghĩ rằng cái phương pháp này cũng còn rất mới, nên Hương Thơ hỏi là cái phương pháp này thì nó hiệu quả và thành công an toàn như thế nào. Thì bác sĩ trả lời là theo cơ quan đăng ký dữ liệu tim mạch quốc gia, và liên quan đến phần phụ tâm nhĩ trái bị tắc mạch, viết tắt là NCDR-LAAO Registry đó, có khoảng hơn 16.000 bệnh nhân đã được cấy ghép thiết bị Watchman với tỷ lệ thành công trên 97% và tỷ lệ biến chứng chỉ dưới 0.5% mà thôi. Và cái register này bác sĩ có nói là cũng toàn thế giới. So 16,000 is a whole world. Yeah, I mean, it keeps growing, right? Growing, so 16,000 was the last time they looked at it, but each year it'll add, thousands and thousands The of latest patients. number is 16,000. Cái con số gần nhất là đã có 16.000 người đã được thực hiện cái Watchman, và như bác sĩ nói là 97% là thành công. Nên quý vị hãy an tâm để cần đến cái phương pháp này, nói chuyện với bác sĩ tim mạch cardiologist của quý vị để được refer tới bác sĩ Warrior. So you have done a lot of cases at so Orange we've Coast. done, yeah. So How at many Orange cases Coast, total already? I think we're one of the largest or highest volume centers in all of Orange County. So and again, it's a team effort. I mean, we have a fantastic team of professionals that help kind of make this a very, very good thing for our patients. Vâng, như bác sĩ Warrior nói là Orange Coast Memorial là một trong những bệnh viện có một đội ngũ bác sĩ chuyên khoa tim mạch rất là tài giỏi, kinh nghiệm và thực hiện cái phương pháp Watchman nhiều nhất so với những bệnh viện khác ở quận Cam. Một lần nữa xin quý vị ghi lại số phone của bác sĩ Warrior là 714-546-2238, 714-546-2238 và yêu cầu với bác sĩ tim mạch của mình để giới thiệu tới văn phòng của bác sĩ Warrior. Thank you so much, Dr. Warrior. That's a very, very exciting information today regarding our heart health, right? Thank you so much for having me. Xin cảm ơn sự theo dõi quý vị, và chương trình Câu chuyện Y khoa đến đây xin được kết thúc. Xin hẹn quý vị vào lần sau.